Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm mango cheesecake với một lớp phủ mirror glaze ở trên, gọi là lớp trắng gương á. Thế nên nhìn nó sẽ vô cùng kiểu vàng vàng xinh xinh, và bên trong thì lại mùi xoài rất là thơm nữa. Thế nên hãy cùng làm bánh với tôi nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ làm phần thạch phước bồn tử. Cho phần thạch hôm nay thì mình xài luôn cái sinh tố phước bồn tử này. Vị của nó ngon cực, kiểu nó không bị mùi hóa học quá nhá. Xong rồi nó có kiểu thơm thơm kiểu đúng mùi của raspberry luôn ấy, mà nó rẻ nữa. Hôm trước thì mình thấy trên có một tiệm bánh ấy, nó tên là Petit Shine, mình không biết mình phát âm đúng hay không cơ mà. Họ làm bánh cheesecake xoài nhá, xong rồi có thạch kiểu phúc bồn tử bên trong ấy, nhìn xinh khủng khiếp ấy. Thế hôm nay mình có bắt chước theo. Nếu như mọi người không thích mùi của phúc bồn tử thì mọi người có thể xài kiểu chanh leo cũng được nhá, cũng xài khoảng 90 g chanh leo cũng được. Thì xoài với chanh leo kết hợp với nhau sẽ rất là hợp á. Sau 5 phút chờ đợi thì cái gelatin của chúng ta sẽ nở hết. Đun chảy phần gelatin đó và sau đó thì đổ vào hỗn hợp phúc bồn tử ban đầu. Và vì cái phúc bồn tử này nó hơi ngọt ấy, thế nên mình có cho thêm một xíu nước chanh để mà tạo cái vị chua tự nhiên á. Sau khi trộn xong thì chúng ta sẽ đổ vào khuôn. Hôm nay thì mình xài khuôn vuông silicone, các bạn mọi người xài khuôn nào cũng được miễn là phù hợp với mọi người á. Sau đó thì chúng ta sẽ để vào tủ đông trong vòng 2 tiếng để cho nó cứng hoàn toàn lại ấy. Tiếp theo thì chúng ta sẽ chuyển qua phần cốt bánh. Cho phần bánh ngày hôm nay thì mình vẫn chỉ xài cái công thức bánh không lò như mọi khi thôi. Cơ mà kiểu đã mất công làm một cái bánh gato rồi thì hãy làm một cái gì đó hợp hợp đúng không? Thế nên mình nghĩ dừa với cả xoài thì chắc là sẽ rất là hợp với nhau đúng không? Thế nên thay vì xài sữa tươi thì hôm nay mình sẽ xài nước cốt dừa. Mà mỗi tội nước cốt dừa nó chả có cái vị gì cả. Khi mà ăn bánh nó vẫn như cái bánh gato bình thường ấy. Thế nên nếu mọi người muốn cái bánh nó đậm vị dừa hơn thì mọi người có thể bỏ một chút bột mì đi nhá. Sau đó thì thay bằng những cái như kiểu dừa tươi này, hoặc là ở Việt Nam có cái kiểu cơm dừa ấy. Cái đấy cũng có một vị dừa rất là thơm á. Và rút kinh nghiệm từ video trước thì video này mình đã dây bột rất là cẩn thận rồi, và còn chia ra làm 3 lần nữa để mà kiểu bột nó có thể hòa quyện hoàn toàn á. Sau khi mà chúng ta đã trộn bột xong thì hãy đổ nó vào một cái khuôn. Hôm nay thì mình xài khuôn 12 cm. Chúng ta sẽ bọc giấy vào cái phần này và sau đó thì hấp nó ở lửa vừa trong vòng 35 đến 45 phút nha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ chuyển qua làm phần cheesecake xoài, mình thích gọi là mousse xoài. Ở bên Nhật thì dạo này tình hình corona nó vẫn hơi nghiêm trọng ấy, kiểu nó cũng lắng lắng xuống một chút rồi cơ mà nó vẫn hơi nghiêm trọng ấy. Thế nên kiểu các mẹ bỉm sữa ở nhà rảnh rỗi quá hay sao ấy, mà kiểu lúc nào ta siêu thị cũng mấy cái đồ như kiểu cheesecake hoặc là kem tươi nó hết sạch luôn á. Thế nên hôm nay mình phải xài tặng cái này thì như kiểu cream cheese vị xoài ấy, nó không đặc béo ngậy như bình thường cơ mà thôi, nó cũng tạm chấp nhận được. Và mọi người đừng có sợ hãi ở bước này. Thực chất thì hôm nay mình xài trứng của Nhật ấy, mà trứng Nhật thì kiểu do cái chế độ ăn uống đặc biệt hay là được tiêm thêm một cái số chất gì hay sao ấy, thế nên nó có thể hoàn toàn ăn sống được. Nếu như mọi người muốn khử trùng trứng thì mọi người có thể xem lại cái video về cái mousse cam của mình nha. Cách làm cũng tương tự như thế thôi. Cho phần cheesecake xoài ngày hôm nay thì mình muốn hạn chế cái lượng đường hết sức có thể, thế nên mình sẽ không cho thêm một xíu đường nào vào. Một là vì mình muốn cái vị xoài ngọt tự nhiên ấy nó được tỏa sáng. Và thứ hai là vì sau bước này thì mình sẽ làm một cái lớp tráng gương đúng không, mà cái lớp tráng gương nó ngọt khủng khiếp luôn ấy. Thế nên nếu mà chúng ta ở bước này làm cái mousse nó hơi chua chua một xíu thì khi mà ăn với cái lớp tráng gương ấy thì nó sẽ hòa hợp hơn rất là nhiều. Còn nếu như mọi người muốn bỏ qua cái lớp tráng gương thì có thể cho thêm khoảng từ 10 đến 20 g đường nhá, tùy vào độ ngọt của xoài ấy. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ đánh bông 100 ml topping cream lên. Đánh chỉ đến khi nào mà nó hơi nổi vân một xíu thôi nha. Kiểu dạng như thế này, kiểu nó hơi hơi nổi vân một xíu thôi nhưng mà cái vân nó rất là mềm luôn. Sau đó thì đổ hỗn hợp xoài vào và chúng ta sẽ trộn đều. Lưu ý ở bước này thì chúng ta chỉ trộn sao cho cái hỗn hợp nó hòa quyện vào nhau thôi nha. Đừng có đánh nhá, không nếu mà đánh thì cái kem nó sẽ bị bông lên ấy. Mà nếu kem bị bông quá thì khi mà chúng ta cho vào cái phần mousse nó sẽ dễ kiểu bị lỗ chỗ, kiểu nhiều bọt khí á, thì nó không được đẹp lắm đâu. Đáng lẽ thì phải trộn gelatin ở cái bước khi mà trộn với cái bước kem xoài rồi cơ mà mình quên mất, thế nên chúng ta cứ giả vờ như không thấy gì và trộn nó nhé. Sau khi bánh đã chín và nguội hoàn toàn thì chúng ta sẽ bắt đầu cắt bánh ra. Vẫn như hôm trước thì chúng ta sẽ xẻ bánh ra làm 4 miếng mỏng. Và vì hôm nay thì mình muốn tạo hình cái bánh thì nó như một cái donut ấy, thế nên mình sẽ làm một cái bánh bằng một cái vòng tròn và sau đó thì dùng một cái đuôi bật kem để tạo một cái vòng tròn nhỏ xung quanh. Tiếp đến thì chúng ta sẽ chuẩn bị phần thạch phước bồn tử lúc đầu. Tách phần thạch ra khỏi khuôn và chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành cắt nó.
Cái này thì mình cũng không biết cắt thế nào cho đẹp ấy, thế nên mình cứ cố gắng cắt nhìn cho nó đều nhất có thể là ok thôi. Giờ thì chúng ta sẽ tiến hành bơm kem. Khuôn mà mình xài ngày hôm nay là khuôn dành cho cái dạng donut mà dùng để nướng trong lò ấy, mà kiểu mình mua ở Daiso thôi, có với 40.000 thôi mà được cái khuôn silicone xinh như thế này, xứng đáng từng xu một. Có một cái lưu ý mà mình rút ra được sau khi mà mình làm là hãy đặt cái phần thạch này ấy, nó gần với cái phần trung tâm nhất có thể. Vì nếu mà đặt cái phần thạch nó ở rìa ấy thì khi mà chúng ta tách nó ra thì chúng ta sẽ bị nhìn mất được cái phần thạch. Xong rồi nhìn nó còn không được kiểu mịn màng lắm ấy, nhìn nó không thỏa mãn vì kiểu nó lồi lõm á. Thế nên hãy đặt nó ở cái phần trung tâm nha. Và bây giờ là đến bước cuối cùng rồi. May quá. Công thức mà ngày hôm nay mình sử dụng là công thức của Cooking Tree. Đây là công thức duy nhất mà mình thấy có xay luôn cả xoài xay nhuyễn trong cái phần tráng gương ấy. Thế nên cái này thì sẽ giúp cho nó có một xíu mùi thơm của xoài này. Sau đó thì chúng ta sẽ không phải dùng quá nhiều màu thực phẩm nữa. Sau khi mà đã đun cái hỗn hợp xoài nó ấm lên thì chúng ta sẽ bỏ vào một xíu syrup ngô. Nếu như mà mọi người không tìm được cái syrup ngô này thì mọi người có thể thay thế luôn bằng sữa đặc cũng được. Tức là thay thế với liều lượng tương tự ấy. Thì cái tổng lượng sữa đặc mà mọi người sẽ dùng nếu bỏ cái phần syrup ngô là khoảng 60g sữa đặc á. Mà thấy chưa, tôi đã bảo mà cái phần tráng gương này nó ngọt khủng khiếp luôn đấy. Nó toàn những cái toàn là đường ấy, kiểu syrup ngô cũng rất là ngọt nhá. Đường nhá, sô cô la trắng nhá, sữa đặc nhá. Kiểu ăn ngập ngựa trong đường luôn á. Mà vì cái đẹp nên chúng ta phải hy sinh á. Sau khi mà bỏ sô cô la trắng vô thì cái màu nhìn nó hơi bị xỉn xịt. Thế nên mình có trộn thêm một xíu màu thực phẩm màu vàng và một xíu màu cam thì nó sẽ ra được một cái màu nhìn như cái màu xoài nhất có thể ấy. Sau đó thì chúng ta sẽ dây cái hỗn hợp này một lần để mà tránh những cái lặn cặn nhìn nó hơi không được mịn mà. Hỗn hợp cuối cùng của chúng ta nhìn sẽ như thế này. Khá là mịn ha. Giờ thì chúng ta sẽ tách cái phần mousse này ra khỏi khuôn. Và có một số lưu ý khi mà chúng ta đổ cái phần lớp tráng gương lên trên cái phần mousse nha. Thì đầu tiên là cái mousse của chúng ta phải rất là lạnh. Và thứ hai là cái nhiệt độ của cái glaze này ấy, nó phải ít nhất là từ 30 đến 35 độ C. Thì khi mà chúng ta đổ thì nó mới có thể chảy đẹp đẹp như thế này được. Không thì nó sẽ bị vón cục đó. Thì việc mọi người có thể làm là chúng ta sẽ đổ cái phần glaze vừa rồi ra một cái cốc để mà đổ như thế này. Và sau đó thì chúng ta sẽ để cái cốc này trong cái nước sôi và đun lên. Sau đó thì cứ sờ ấy cho đến khi nào mà cảm thấy kiểu nó hơi ấm ấm như kiểu nhiệt độ cơ thể là ok. Và cái phần tráng gương mà thừa ở dưới ấy thì hoàn toàn có thể tái sử dụng được nha. Chúng ta chỉ cần vét nó lên và sau đó thì đun cho đến khi tầm 35 độ C là có thể đổ lại thêm được một lần nữa. Hôm nay thì cái bánh này sẽ được làm gương mặt đại diện để mà kiểu mình đi thi yêu bếp ấy. Thế nên mình đã chọn cái xấu nhất để mà cắt cho mọi người coi. Còn mấy cái đẹp thì phải giữ để chụp ảnh. Và câu châm ngôn của ngày hôm nay sẽ là một đoạn trích từ trong cái bài viết mà mình đã viết trên yêu bếp. Được hơn 33.000 like đó nha, hơi bị xịn luôn. Đôi khi cuộc sống này có thể thật khó khăn khi mà ta còn không thể thành thật với những người mà ta yêu thương nhất. Cơ mà không sao đâu. Hãy học cách yêu thương lấy bản thân vì tình yêu là một thứ rất dễ lan tỏa mà. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến tiếp tận đây. Nếu như mọi người muốn ăn một cái bánh ngon nhất ấy thì mọi người hoàn toàn có thể bỏ cái phần glaze cũng được. Vì mình thấy nó chỉ đẹp ấy. Nó hơi ngọt quá mức á. Kiểu gì nó ngọt quá mức mà thôi. Nếu như mọi người thấy video này có ích thì hãy ấn like và đăng ký cho kênh của mình nha. Hẹn gặp lại mọi người trong các video tiếp theo. Bye bye.